Ôi trời ơi. Mua tôm hùm đi, thưởng thức tôm hùm ngon, tặng em món khai vị. Đặt hào Pháp đi. Hào Pháp 11 vị lận, đóng gói nhìn ngon mắt, ăn vô thì ngon miệng. Đến Lobster Bay đi. Ở đây có nhiều hải sản tươi ngon lắm, tha hồ mà lựa chọn. Không đến được Lobster Bay thì đặt hàng online đi, tư vấn nhiệt tình, giao hàng nhanh chóng, chỉ 60 phút là có hải sản ngon để thưởng thức.